Vâng, xin thưa các bạn, hôm nay là ngày 12 tháng 2 tháng 3 nha các bạn. Chính là ngày thanh minh của tương truyền của ông bà của chúng ta, là thanh minh trong tiết tháng 3 nha các bạn. Thanh Long Vlog đang đứng tại nghĩa trang thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Thanh Long Vlog xin làm cái clip là ngày thanh minh. Xin thưa các bạn, chúng ta cũng nhớ về ông bà tổ tiên, cứu quyền thất tổ, nhưng những người đã sinh thành ra ta nhưng mà đã quá cố. Ngày này là cái ngày giỗ chung của cứu quyền thất tổ của chúng ta nha các bạn, ngày lễ thanh minh. Xin thưa các bạn, đây là cái nhà linh các bạn, cái nhà linh của nghĩa trang thành phố, nhưng mà bữa nay dịch virus corona nha các bạn, thành ra là không cho phép mở cửa để cầu an. Xin thưa các bạn, là mấy năm về trước là tất cả là ngày sáng thanh minh là đều làm lễ, các thầy làm lễ cúng cầu an chẳng tới các oan hồn, các chư hương linh ở đây rất lớn. Nhưng mà nay là lễ thành ra là không có mở cửa luôn các bạn, vì dịch virus corona nha các bạn. Đây là thờ ở trong này là có Phật Địa Tạng với các chư hương linh đều thờ ở đây hết. Đây là nhà linh thành phố Buôn Ma Thuột các bạn. Ở trên là cũng lưỡng long Tranh Châu, là hai con rồng chầu một cái viên ngọc nha các bạn. Đây là cái bát nhang của cái bàn thờ linh. Thì mình xin quay lại cái tổng quan của cái địa thành phố Buôn Ma Thuột nha các bạn. Đây tất cả tổng quan địa thành phố tỉnh Đắk Lắk. Thì xin thưa các bạn, đúng là cái ngày thanh minh là cũng không phải là cái ngày lớn, lễ lớn, nhưng mà nếu mà chúng ta có điều kiện cũng nên quay quần về đây để thắp hương cửu quyền thất tổ, thắp hương ông bà, thắp hương những người đã quá cố, đã sinh thành ra ông bà chúng ta, cha mẹ chúng ta, và mới có chúng ta. Thành Thanh Long Vlog mình xin làm cái clip này là quay cửu quyền thất tổ. Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog cũng đang quay cái chủ đề là bên tiết thanh minh nha các bạn. Tiết thanh minh là khoảng thời gian bắt đầu từ tháng 3, khi kết thúc tiết xuân phân. Thời gian bắt đầu diễn ra tiết thanh minh trong tháng 3 nằm trong khoảng lập xuân 45 ngày. Sau ngày đông chí là 105 ngày. Ngày đầu tiên được gọi là tiết thanh minh. Vâng, xin thưa các bạn, có câu của ông Đại Thi Hào Nguyễn Du nữa là thanh minh trong tiết tháng 3, lễ là tảo mộ, hội là đạp thanh. Thanh minh là tiết thứ 5 trong nhị thập tứ khí, và đã được người phương Đông được coi là ngày lễ tiết hàng năm là tiết thanh minh. Từ lâu đã trở thành một nét phong tục lớn trong văn hóa người Việt. Không phải là một dịp lễ lớn, tuy nhiên mang ý nghĩa vô cùng quan trọng. Ngày lễ giúp con người nhớ đến bổn phận, công lao ông bà tổ tiên chúng ta, cửu hiền thất tổ chúng ta, cũng được xem là ngày giỗ chung cho những người đã khuất. Vâng, xin thưa các bạn, làm gì trong ngày tiết thanh minh? Trong một năm, đây cũng là dịp để sửa chữa, quét dọn phần mộ tổ tiên cho sạch sẽ, gọi là tu tảo phần mộ. Còn cái sự cúng kính thì tùy theo tập tục lễ nghi của chúng ta. Ta có là ta cúng lớn, mà không có thì ta cúng chay cũng được, mà không có thì bình bông nải chuối cũng xong thưa các bạn. Đó là lòng của chúng ta. Tết thanh minh là ngày cho con cháu trong gia đình có dịp đi đâu, ở đâu vẫn cố gắng về nhà, quây quần bên người thân, đi tảo mộ, thắp nhang tổ tiên ông bà, cửu quyền thất tổ. Clip này Thanh Long xin khái quát
chung quanh ngày lễ Tết Thanh Minh tại Nghĩa Trang, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long Vlog đang làm lễ của cửu quyền thất tổ của ông bà cha mẹ của tất cả chúng ta nha các bạn. Vâng, Thanh Long Vlog xin quay lại hai đứa cháu, quay hai ngôi mộ mà hai đứa cháu đã ông Bạch Thanh Long Vlog chôn cất, đưa hai cháu đến nơi an nghỉ cuối cùng. Xin thưa các bạn, bây giờ cũng là gần 12 giờ rồi các bạn, giờ rất linh. Mong hai cháu 12 giờ thiếu 20 nha các bạn. 12 giờ thiếu 20 Thanh Long đang đứng ở Nghĩa Trang một mình. Đây các cháu ơi các bạn, 12 giờ thiếu 20 đang đứng Nghĩa Trang thành phố một mình. Và hai ngôi mộ này Thanh Long Vlog cũng tự tay đưa cháu đến an nghỉ cuối cùng. Có đặt bên này là Nguyễn Phạm Công Nhi, là công chúa nhỏ nha các bạn, ngày 30 tháng 4 năm 2018. Bên đây là em của Nguyễn Phạm Công Nhi. Thanh Long Vlog cũng tự đặt tên. Chị là Nguyễn Phạm Công Nhi là ông Thanh Long Vlog đặt tên, và đứa em cũng là Nguyễn Phạm Công Danh, cũng Thanh Long Vlog tự đặt tên luôn. Và Thanh Long Vlog đưa hai cháu đến nơi an nghỉ cuối cùng. Bây giờ này là ngày tu táo phòng bộ, thì ông ra ông thăm hai con, thay mặt cho bà nội, ba mẹ con không ra được thì ông ra ông thắp hương và xin cầu cho con được về nơi đắp Phật và tìm nơi bồng lai tiên cảnh. Lúc mà ông chôn con là ông đã đưa con đến ra chùa Tây Thiên lạy Phật Quan Âm, là đưa con đi theo Phật, theo Bồ Tát để học đạo. Thì ông cũng đã gửi người đó. Thì giờ này ông thay mặt gia đình, bà nội, ông nội, bà ngoại, ông bà ngoại, bố mẹ con được thắp nhang con lần cái gọi là thanh minh trong một năm. Là cháu Công Nhi là được 2 năm, mà cháu Công Danh được 1 năm thôi. Rồi thôi ông quay clip này, nếu mà bố mẹ có nhìn được cái clip này là cũng xin cầu an cho cháu được đến miền Cực Lạc. Vâng, xin thưa các bạn, mình ở đây là mình xin quay lại cái đại gia đình mà má nuôi của bà xã mình vậy các bạn. Đến lúc mình về mình ở làm rể ở đây, và mình cũng là bà ngoại, cháu rể nuôi với bà ngoại, bà rất thương. Mình cũng xin quay cái clip này gửi cho tất cả các 2 người con ở bên Mỹ, 3 người con ở bên Mỹ, 2 người con, 1 người dâu và các cháu ở bên Mỹ. Là mình xin các anh chị ở đây cho mình quay lại cái cảnh này, để nếu mà có gặp được thì mình quay xa xa thôi chứ không dám quay gần. Thì nếu gặp được thì cũng buồn, nhớ cha nhớ mẹ thì cũng lấy lên đã xem lại nha các bạn. Lấy lên xem lại những cái người đã sinh thành, người đã dưỡng dục, người đã cưu mang, nuôi nấng dạy dỗ chúng ta nên người. Vâng, xin thưa các bạn, Thanh Long cũng có làm cái mấy câu thơ của cái người sinh thành dưỡng dục của chúng ta nha các bạn. 4 lạy cha ơi, ơi hỡi ba, ngàn thu sao gặp, khóc dậy la. Công ơn trời biển, ơn sinh dưỡng, trả kiếp đời người, mãi chia xa. Bước chân đơn lẻ về chín suối, hồn tựa bồng lai ấy gọi nhà. Đốt nén hương trầm lòng khấn nguyện, thanh thản hồn thiên lạy Thích Ca. Vâng, xin thưa ba, thưa cậu, thưa bố, thưa ông đã sinh thành dưỡng dục, công mang nặng để đâu.
Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Vâng, xin thưa các bạn, công sinh thành dưỡng dục, công mang nặng đẻ đau đã giúp ta lớn lên. Đây là mẹ. Xin đây là cái clip mẹ. Mẹ là người đã sinh con. Mẹ cho xương thịt, đôi môi khóc cười. Mẹ cười con lớn xinh tươi. Mẹ mong mai sẽ là người nghĩa nhân. Mẹ khuyên đời lắm phong vân. Mẹ dạy tí tín, đức cần gắn tu. Mẹ hiền nay vắng lời ru. Mẹ đi con ở, nhiều thu chưa về. Mẹ tôi giờ ở giấc mơ. Mẹ còn di sản, bàn thờ nén nhang. Mẹ còn di ảnh, bàn thờ nén nhang. Vâng, thưa các bạn, người sinh thành dưỡng dục, công mang nặng để đâu, công cù lao dưỡng dục đã sinh chúng ta, nuôi nấng chúng ta, dạy dỗ chúng ta. Giờ nói cuộc đời kẻ ra đi, người ở lại, công sinh thành dưỡng dục chúng ta nên nhớ những gì của công sinh thành dưỡng dục, của công mang nặng để đâu. Chúng ta là ngày nay là cũng ngày Thanh Minh, Thanh Long Vlog cũng xin các anh chị ở bên nước ngoài, hay là giờ mình không dám nói là báo các chị biết, nhưng mà nếu các chị có thấy cái clip này em là người ở Thanh Long, chồng của Trang, em xin quay clip này xin để lưu lại. Nếu các anh các chị cảm thấy mà nhớ quê hương, nhớ mẹ, nhớ cha thì các anh nên mở clip này xem. Chứ giờ em không báo, chừng nào các anh chị gặp thì các anh chị mới xem, chứ em không báo. Em không báo là em đã làm cái clip này. Thì mong các chị là các anh, các em, các cháu là nhìn cái clip này ở lúc không về được Việt Nam thì nhìn lại cái quang cảnh của clip này, nhớ được cái công sinh thành dưỡng dục, nhớ công mang nặng để đâu, nhớ cái lúc nuôi chúng ta khôn lớn. Thì Thanh Long Vlog cũng xin thân chào và chúc tất cả các đại gia đình Thọ Nguyễn được bình an, hạnh phúc, và con cái trong gia đình được may mắn phát triển, cũng như các anh ở nước ngoài cũng gặp nhiều thành công trong cuộc sống các cháu. Vâng, xin Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn. Đây là mẹ nuôi của Thanh Long Vlog các bạn. Đây là bố nuôi. Đây là ông anh. Ông anh. Vâng, xin thân chào.